Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chỉ còn vài ngày nữa là Tết đến rồi. Các bạn đã chuẩn bị món mứt gì cho Tết này? Hãy thử làm ngay món mứt rất ngon với loại trái cây quen thuộc hái ở sau vườn nhà mình nhé các bạn. Mứt rất dễ làm, nguyên liệu không khó kiếm như mứt dừa, mứt bí, không cần phèn chua hay nước vôi trong gì cả. Thành phẩm mứt giòn thơm, rất ngon, màu sắc tươi tắn hấp dẫn. Nào còn chần chừ gì nữa, mời các bạn cùng vào bếp thử ngay công thức này với mình nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm mứt đu đủ, các bạn chọn đu đủ xanh, trái không quá già cũng không quá non ha. Vỏ nó còn xanh cứng như thế này là được nha các bạn. Bên trong cùi nó còn xanh luôn thì tốt, không thì cùi nó hơi hờn một chút cũng không sao nha, miễn là cứng cùi là được nha các bạn. Đu đủ này mình mới hái ở sau vườn nhà nè, mủ nó còn nhiều lắm. Các bạn lưu ý là mình chọn quả đu đủ nó có thân dài như thế này để khi cắt thanh mứt nó được dài nhất có thể sẽ đẹp hơn nha các bạn. Các bạn gọt vỏ cho sạch ha. Gọt sâu vào một chút để mứt của mình khi sên nó không bị thâm vỏ nha. Gọt xong thì mình chẻ đu đủ ra làm đôi. Lấy hột cho sạch ra. Sau đó các bạn cắt thành từng miếng có độ dày khoảng 1 cm. Tiếp tục thì mình cắt từng miếng vuông, cạnh từ 8 ly đến 1 cm ha. Như thế này nè các bạn. Mứt đu đủ mình cắt ra thành thanh như vậy ăn sẽ rất là giòn mà không bị gãy ha. Bạn nào thích thì mình có thể cắt nhỏ hơn cho nó dễ ngấm đường đó, sẽ rút ngắn được thời gian ngâm đường. Bây giờ mình đem chỗ đu đủ này đi ngâm rửa để hết nhựa mủ đu đủ nha các bạn. Cho vào thau khoảng 1,5 lít đến 2 lít nước. Cho thêm 1 muỗng cà phê muối hòa tan. Và mình cho đu đủ vào ngâm trong 5 phút. Sau đó các bạn đem rửa cho sạch hết mủ đu đủ nha. Đây là thành phần đu đủ mình đã rửa sạch rồi đây các bạn. Chuẩn bị một cái thau nước vo gạo, cho thêm 1 muỗng cà phê muối hòa tan. Và mình cho đu đủ vào ngâm trong khoảng 2 tiếng. Các bạn bỏ vào tủ lạnh cho đu đủ được giòn nha. Sau khi ngâm xong thì mình rửa sạch lại rồi đem đi trụng nước sôi nè. Tiếp theo thì mình chuẩn bị một cái nồi cho vào 2 lít nước, 1 muỗng cà phê muối và vắt vào đây nửa trái chanh. Các bạn dùng chanh vàng hay chanh xanh gì cũng được nha. Chuẩn bị thêm một thau nước đá. Đun cho nước sôi lên. Sau đó mình cho đu đủ vào trụng trong khoảng từ 1 đến 2 phút. Tùy độ dày của đu đủ nha các bạn. Xong rồi mình vớt ra cho ngay vào thau nước đá để đu đủ được cứng và giòn ha. Xong rồi mình vớt đu đủ ra để cho ráo nước nha các bạn. Các bạn nhớ là cân lại chỗ đu đủ để mình tính được lượng đường phù hợp nha. Chỗ đu đủ này của mình là 1 kg đó các bạn. Sau khi trụng với nước sôi, đu đủ của mình đã trở nên nó mềm mềm như thế này rồi nè. Tiếp theo thì mình đem đi ướp đường nha. Với 1 kg đu đủ mình sẽ ướp vào đây 1 kg đường. Tỷ lệ mình dùng là 1:1. Theo kinh nghiệm để làm mứt thành công đó là phải đủ lượng đường để cho bao phủ mứt nha các bạn. Kiên nhẫn sên không nóng vội nha. Các bạn đừng lo nó ngọt quá, vì mứt thì phải ngọt rồi. Đường nó ngấm vào mứt đến độ bão hòa. Còn phần đường dư lại đó, khi sên khô nó sẽ rơi ra. Mình có thể giữ lại để chế biến món ăn khác nha. Mình đảo sơ cho đường nó phủ đều đu đủ. Sau đó bọc kín và mình chờ khoảng 24 giờ cho đường ngấm đều vào sợi đu đủ ha các bạn. Tùy theo độ dày của sợi đu đủ các bạn cắt mà thời gian ngâm đường nó sẽ thay đổi nha. Ngâm đến khi nào các bạn thấy đường nó ngấm vào sợi đu đủ, sợi nó trong lại là được nè.
Thỉnh thoảng thì các bạn đảo lên cho đường ngấm đều vào đu đủ nha. Để tiết kiệm thời gian, mình đã ngâm sẵn đu đủ ở đây. Sợi đu đủ nó trong lại như thế này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ chia làm 3 mẻ để sơn 3 màu khác nhau cho đẹp nha. Bây giờ là mùa đông á, mình không có lá dứa, mình dùng hương lá dứa này nha các bạn. Cho một ít vào trong phần nước đường và mình khuấy đều. Sau đó các bạn trộn đu đủ đều cho nó thấm sơ màu ha. Bắt chảo lên bếp nè. Chắc hết số nước đường vào chảo. Sau đó bật bếp lửa trung bình cho nước đường sôi lên. Tiếp theo thì mình cho đu đủ vào đảo đều. Lúc này mình để lửa trung bình lớn cho nước đường nó mau cạn bớt nha các bạn. Lưu ý là mình nhớ đảo đều tay để mứt mình không bị cháy ha. Sau khi thấy nước đường đã cạn gần hết như vậy, mình giảm xuống mức lửa nhỏ nha. Rồi vẫn đảo đều tay. Một lúc sau các bạn thấy có vẻ như là đường nó bám sơ trên thành chảo và trên các sợi mứt rồi. Đảo thì mình có cảm giác sệt sệt và nó nặng tay hơn thì mình giảm xuống mức lửa nhỏ nhất. Lúc này cũng phải đảo đều tay liên tục nha các bạn. Bây giờ bắt đầu có những hạt đường trắng kết tinh xung quanh thành chảo và trên các sợi mứt. Tiếp tục thì các bạn đảo đều tay cho đến khi sợi đu đủ bám trắng đường và khô hơn một chút. Ở đáy chảo đường nó đã kết tinh lại rất là nhiều nè. Mình tắt bếp và mình đảo thêm khoảng 5 phút nữa. Sau đó thì mình cho ngay mứt ra một cái khay lớn, trải rộng ra để mứt không bị hấp hơi nha. Điều này rất là quan trọng đó các bạn. Đừng có cho ra tô hay là để nguyên trong chảo. Hơi nóng sẽ hấp lên khiến mứt mình bị chảy nước nha. Với màu vàng thì mình dùng vài sợi saffron ngâm vào 50ml nước sôi. Khuấy đều, đợi một chút cho nước ra màu vàng đó. Màu vàng này tươi rất là thích mắt nè. Các bạn cũng có thể lấy màu vàng từ quả dành dành cũng rất là đẹp nha. Trộn đều với sợi đu đủ và mình đem đi sên ha. Công đoạn sên này cũng giống như vậy luôn ha các bạn. Các bạn nhớ là cho thêm một ít hương vani hoặc là hương trái cây tùy thích vào lúc cuối khi gần sên xong nha. Như vậy món mứt của mình nó sẽ có mùi thơm hấp dẫn hơn đó các bạn. Các bạn có thể hong mứt dưới nắng to khoảng 1 tiếng hoặc sấy thêm trong lò ở nhiệt độ 122 độ F trong từ 30 đến 45 phút. Sau đó thì chờ mứt thật là nguội rồi mới cho vào hũ bảo quản ha. Mình làm thêm màu tự nhiên của đu đủ nè, màu vàng nhạt đó. Cho thêm 100ml sữa tươi vào khi sên để mứt được thơm và trắng hơn phần nào nha các bạn. Mình cũng sên với những lưu ý tương tự như trên ha. Đây là mẻ mứt mình đã sên xong. Bây giờ mình bày ra đĩa cùng mọi người thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Mứt đu đủ xanh vàng trắng, màu nào cũng đẹp và hấp dẫn phải không nè? Những sợi mứt đu đủ bên ngoài bám những hạt đường mịn kết tinh được sên tới nên chúng ta có thể đóng vào bịch zip bảo quản lâu mà không hề bị chảy nước. Khi ăn giòn hơn mứt bí nữa đó, nhưng lại không quá ngọt đâu nha. Mứt đu đủ cũng có mùi thơm đặc trưng rất riêng nữa. Khi bẻ mứt ra, các bạn thấy bên trong sợi mứt cũng trong tương tự giống như mứt bí vậy đó, nhưng giòn hơn mứt bí nha. Hy vọng mứt đu đủ với nguyên liệu đơn giản dễ tìm này sẽ bổ sung thêm một món ngon và lạ cho mâm mứt Tết của gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn thành công với mứt đu đủ hấp dẫn này. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.